Một khoản tiền thưởng khổng lồ cho một kẻ cũng khổng lồ không kém. Cùng với đó là gợi ý nhỏ từ tác giả về cái cách mà người đàn ông được nhiều fan yêu mến, Shanks, bước lên vị trí tứ hoàng. Cũng không thể bỏ qua hình ảnh gây thương nhớ của chị đẹp đạp gió rẽ sóng Robin, thứ đã làm xao xuyến bao con tim người hâm mộ trong suốt những ngày qua. Và sau cùng là cú ngã đầy bí ẩn của nhân vật, được xem là đang nắm giữ nhiều thông tin quan trọng, có thể quyết định thắng thua trong con đường dẫn đến ngôi báu của Luffy và đồng đội. Đó chính xác là những diễn biến tiêu biểu đáng chú ý mà chúng ta nhận được sau chapter 1131. Một chapter quá nhiều điều thú vị phải không nào? Và trong tất cả những diễn biến hấp dẫn mà mình đã đề cập bên trên, việc Saul bất tỉnh có lẽ là thứ để lại cho mình nhiều suy ngẫm nhất, bởi theo mình từ diễn biến này, Oda sẽ làm tiền đề để xây dựng nên một arc Elbaf đầy khó khăn cho Luffy cùng đồng đội. Mình sẽ phân tích lý do tại sao mình cho là như vậy ở phần cuối của video. Các bạn xem hết để hiểu vấn đề mình muốn truyền tải nhé. Bây giờ hãy cùng One Piece Discovery đào sâu hơn về những tình tiết hấp dẫn trong chapter này theo trình tự diễn ra của nó ngay thôi nào. Let's go! Bước vào chapter mới, chúng ta không thể không nhắc đến những câu chuyện bên lề, hay còn gọi là cover story, mà Oda dành riêng cho những nhân vật mà Oda đã gầy công, gây dựng xuyên suốt chặng đường của One Piece. Yamato cũng là một nhân vật có chiều sâu mà Oda muốn đưa vào những câu chuyện bên lề của mình. Và tiếp tục diễn biến của những chapter gần đây. Trong câu chuyện của mình, Yamato đang tiến sát hơn với cơ hội tóm được tên ăn trộm thanh kiếm của Yasue, khi cô đã phát hiện ra hành động trước đó của hắn và đang tiến hành đuổi bắt bằng cách cưỡi trên lưng Komachio, thú cùng của Tama. Không những thế, cả Speed và Tama cũng hăng hái hỗ trợ cô và cả đám đang hướng về cùng một mục tiêu. Những diễn biến tiếp theo hứa hẹn sẽ rất đáng xem bởi bí ẩn về thân phận của tên trộm này đã được lên sóng trong không ít những cover story. Và với chiều dài trong giới hạn cho phép của toàn bộ một cover story, đây có lẽ là thời điểm thích hợp để Oda cho độc giả nói chung và Yamato nói riêng biết được thân phận của tên trộm. Bởi chặng hành trình phía trước của Yamato không hề ngắn như mình đã phân tích trong các chapter trước. Yamato còn phải đi qua 2 xứ nữa của Wano thì cô mới hoàn tất hành trình của mình. Cho nên theo quan điểm của mình, chúng ta sẽ sớm biết tên trộm có phải là tên biến thái ngay trong chapter tiếp theo hoặc trễ nhất là trong 2 chapter nữa thôi. Hãy cùng chờ xem. Bước vào diễn biến chính của ngày hôm nay. Oda cho tiếp tục với câu chuyện còn dang dở ở chapter trước là khoảnh khắc Luffy đang trò chuyện với Loki trong một trạng thái khá là thân mật khi mà cậu đang đứng hẳn trên chân của Loki. Điều này có thể là thân thiện và gần gũi, nhưng theo một góc độ nào đó của một vị hoàng tử thì nó hoàn toàn có thể xem là phạm thượng. Hơn thế, Loki không chỉ coi mình như hoàng tử mà còn là một vị thần. Vậy nên hành động của Luffy hoàn toàn có thể gây nên sự kích động không đáng có dành cho Loki. Ngạc nhiên thay, vị hoàng tử hay thần mặt trời tự xưng này không có vẻ gì là tức giận với hành động của Luffy. Hắn còn trò chuyện một cách thân mật với Kulu nhà ta. Tuy trong câu nói vẫn cho thấy sự bề trên đáng kể, nhưng về ngôn ngữ cơ thể thì hoàn toàn ngược lại. Loki yêu cầu Luffy chỉ được nói khi hắn cho phép. Hắn chỉ thực sự nổi nóng khi Kulu cứ nhảy vào họng của hắn mỗi khi hắn định chém gió về cái gì đó. Tuy vậy, chúng ta cũng không thể chắc chắn rằng khi đã thực sự thoát khỏi xiềng xích, Loki có còn giữ thái độ hiền lành như thời điểm hiện tại hay không. Hay đây chỉ là sự kiềm chế tạm thời từ một kẻ mưu mẹo và xảo quyệt đang trong trạng thái cần được giúp đỡ. Ngoài vấn đề về cách xưng hô, trong cuộc hội thoại này chúng ta cũng thấy có một điều khá thú vị, đó là bên cạnh việc đụng hàng về vai trò thần mặt trời, Loki còn đụng hàng với Luffy trong việc gọi sai tên một nhân vật nào đó mà cậu mới quen biết, khi mà Loki gọi Luffy là Rhodey trong câu thoại của mình. Về thói quen có phần khó đỡ này của Luffy, nó đã lặp đi lặp lại trong suốt chặng hành trình trước đó của cậu. Khi mà cậu có thói quen quên tên của một người bạn mới quen nào đó, rồi sau đó tự ý chế một cái tên dựa theo ngoại hình cũng như tính cách của họ. Một trong những nhân vật tiêu biểu có thể kể đến như Broly của băng Big Mom, khi Luffy gọi cô gái xinh đẹp này là Branch bởi thân hình có phần giống cái cây khô của cô. Quay lại cuộc trò chuyện giữa Loki và Luffy, đắp lại sai lầm có phần quen thuộc này từ chính bản thân. Luffy nhà ta phản ứng khá điềm tĩnh khi cậu chỉ nhấn mạnh với Loki mình là Luffy không phải Rhodey. Dường như Oda đang cố gắng xây dựng một Loki không những tương đồng với Luffy về ý chí tự do, mà còn là cả về tính cách cũng như vị trí mà họ được người đời xưng tụng, thần mặt trời. Tuy nhiên, vẫn có một sự khác biệt nho nhỏ ở đây, đó là Luffy không hề biết mình bản thân đang sở hữu năng lực của vị thần mà Loki đang tự xưng. Cậu chỉ mong mình là một người thường và sẽ trở thành vị vua của giới hải tặc trong tương lai, trong khi Loki thì lại xưng mình đã là vua, hay chính xác hơn là thần mặt trời, chứ không phải sẽ trở thành giống như cái cách mà Luffy thể hiện. Rõ ràng là trong suốt hành trình của mình, Luffy chưa từng xưng mình là vua. Cậu chỉ thể hiện ước mơ đó với sự tự tin của một kẻ đang đi chinh phục danh hiệu cao quý này. Nó cũng cho thấy sự tương phản đáng kể giữa hai nhân vật này, phải không nào? Phân tích một chút về một trong những sự tương đồng đáng chú ý nhất của Loki và Luffy mà mình liệt kê bên trên, đó là sự tự do. Đây là một điều khá nguy hiểm, không những trong những diễn biến còn lại của câu chuyện, mà còn là trong khoảnh khắc hiện tại. Sẽ ra sao nếu dựa trên ý chí này, Loki sẽ nhận được sự giúp đỡ từ Luffy để thoát ra được khỏi xiềng xích?
Nó có thể là hiểm họa thực sự khi mà những người khổng lồ vốn đang đứng về phía Luffy có vẻ như đang không thực sự đứng về phía Loki, nếu không muốn nói là kẻ thù của vị hoàng tử này. Sẽ ra sao nếu họ biết được ân nhân của họ đang có hành động giúp đỡ kẻ thù của họ? Quả là một tình cảnh éo le phải không nào? Và với nhan sắc cũng không quá có hạn, nhưng thủ đoạn có thừa của mình, Loki vừa đấm vừa xoa Luffy để nhận được sự giúp đỡ từ cậu. Sau khi nhờ vả giúp đỡ, hắn dọa Luffy phía sau là đám quái thú bạn của hắn. Chúng đều là những vị vua của một vùng xung quanh đó. Nhưng xui cho Loki, Luffy không có chút nào là bận tâm. Cậu lập tức kết bạn với đám quái vật trước con mắt ngỡ ngàng của Loki và đồng bọn. Khoảnh khắc này cũng khiến mình nhớ lại khoảnh khắc mà Oda cho Luffy xuất hiện sau 2 năm luyện tập. Quả thật lúc đó, trông Luffy ngầu vãi cả trưởng các bạn nhỉ. Cũng phải nói thêm, cái đám quái vật ở Ruskaina có khi còn thân thiết với Luffy hơn cả các thành viên của băng cũng nên. Khi mà có một sự thật theo dòng thời gian của câu chuyện là thời gian Luffy ở với đám này còn nhiều hơn thời gian mà cậu ở cùng đồng đội mình trong suốt chặng hành trình trước đó. Quả là thông tin thú vị phải không nào? Tạm bỏ qua khoảnh khắc hoài niệm của Luffy, bạn biết gì không? Từ lời thoại của Loki cho thấy, có vẻ như tên này còn một điểm giống Kulu nhà ta nữa. Đó là khả năng làm bạn với các loài động vật của hắn. Thứ mà Rayleigh gọi là khả năng cảm nhận cảm xúc của sinh vật sống. Điều đó cho thấy Loki là một nhân vật thực sự đáng gờm nếu hắn đứng về phía đối địch với Luffy trong tương lai. Tuy nhiên, cũng phải nhấn mạnh rằng, dù cho Luffy có thực sự muốn giải phóng Loki đi chăng nữa, thì chưa hẳn cậu có thể thành công. Bởi như đã được tiết lộ, những sợi dây xích này hoàn toàn được làm từ đá biển. Và dù Luffy đã trở thành một tứ hoàng, thì phần trăm để cậu thành công phá hủy chúng với sức mạnh của mình vẫn không thực sự cao. Bởi ai cũng biết về độ cứng có phần bá đạo trước mọi đòn tấn công của đá biển. Còn về phần đi lấy chìa khóa, thì với bản thân mình cũng không thực sự thấy nó khả thi cho Luffy. Vốn dĩ Luffy không thực sự có tài trong khoản làm nhiệm vụ tưởng chừng như đơn giản này. Trừ khi có một biến số diễn ra là Luffy đi nhờ Nami và mọi người hỗ trợ nhiệm vụ. Nó sẽ tăng đáng kể khả năng thành công. Thậm chí mình khá là chắc kèo Loki sẽ được thả nếu có những con người dùng não này tham gia vào. Tuy nhiên, trước khi đến được với những diễn biến có phần khó lường liên quan đến việc Loki thoát ra, có lẽ thứ mà vị hoàng tử này cần làm là tém cái mỏ hỗn của mình lại. Khi trong diễn biến của chuyện Loki gọi Shanks là gà mờ và ăn ngay quả ký đầu bằng Gear 4 trong sự tức giận từ Luffy, điều này có vẻ là một phản ứng thái quá và hoàn toàn trái ngược với triết lý được thiết lập từ chương 1 của One Piece, nơi mà Shanks thực sự không bận tâm chút nào khi bị thiếu tôn trọng. Và đây cũng là điều hiếm gặp kể từ khi Luffy thức tỉnh Gear 5, thứ mà cứ mỗi lần Luffy biến thành thì y như rằng trông như vừa trốn thoát khỏi khu vực cách ly đặc biệt của nhà thương điên vậy. Gear 5 dường như đã lấy đi phần nhiều sự nghiêm túc trong những trận đánh của Luffy. Và từ diễn biến này, mình tự hỏi, liệu có phải nó đang là khởi đầu cho cách Loki có thể thoát thân hay không? Mình thực sự hy vọng không phải vậy. Nhưng có thể Loki sẽ khiến Luffy bực mình đến mức cậu tấn công không ngừng nghỉ. Và các đòn tấn công của Luffy, chúng khá mạnh. Và nếu không thể phá vỡ sợi xích, thì thân cây có thể là mục tiêu thay thế lý tưởng của nó. Nhưng thật lòng mà nói, mình không hy vọng điều này xảy ra. Việc phá hỏng cái cây huyền thoại này có thể dẫn đến cho Luffy cùng đồng đội những hiểm họa khôn lường. Có thể họ sẽ phải trở thành kẻ thù của cả một dân tộc nếu điều này thực sự xảy ra. Và nó là viễn cảnh không hay ho chút nào. Một lần nữa, cầu mong là viễn cảnh tồi tệ này chỉ là một chút suy nghĩ thái quá từ mình. Quay lại với diễn biến chuyện thôi nào. Sau khi cà khịa Shanks và né được đòn của Luffy, Loki cho thấy hắn cũng có haki không tầm thường và quyết dụ Luffy giúp đỡ cho bằng được bằng cách lấy tin tức về Shanks để làm quà đổi trác với sự giúp đỡ của Luffy. Nói về Shanks, điều mà mình thấy thú vị nhất trong phần này là Loki nói rằng hắn đã bị xiềng xích trong 6 năm. Và 6 năm trước là một khoảng thời gian rất thú vị trong thế giới One Piece vì 3 sự kiện vô cùng quan trọng đã xảy ra. Đầu tiên là việc Robin gia nhập Baroque Works để giúp Crocodile tìm kiếm Pluton. Thứ hai là Frankie trở về Water 7 và nhận được bản vẽ của Pluton. Rất nhiều thứ liên quan đến vũ khí cổ đại, cụ thể là Pluton. Nhưng sự kiện thứ ba, và là sự kiện công khai nhất, là 6 năm trước, Shanks chính thức trở thành một tứ hoàng. Và vì như đã thấy Shanks có mối liên hệ nào đó với Loki, và chính phủ thế giới cũng biết đến Loki, thậm chí e ngại hắn đến mức gán cho hắn mức tiền truy nã, đặc biệt 2,6 tỷ berry. Có thể Shanks là người đã đánh bại hoặc làm cho Loki mất khả năng chiến đấu. Điều đó khiến chính phủ thế giới xem Shanks như một mối đe dọa ở cấp độ của một tứ hoàng. Dòng thời gian này cũng rất phù hợp với những gì chúng ta biết về Lola. Vì chúng ta chưa từng được cho biết chính xác bao lâu trước đây Lola đã từ chối lời cầu hôn của Loki. Nhưng điều chúng ta biết là Lola đã đến Thriller Bark 5 năm trước, bị Gecko Moria đánh cắp bóng và sau đó dành 3 năm để cố gắng lấy lại nó trước khi băng mũ rơm đến và giúp đỡ rất nhiều trong nhiệm vụ đó. Theo mình thì Lola mất 1 năm để di chuyển từ tân thế giới và kết thúc ở Grand Line. Vì vậy, có vẻ như 6 năm trước có thể là điểm khởi đầu cho tất cả những gì chúng ta đang thấy ở đây. Một năm rất quan trọng đối với thế giới khi Loki cầu hôn Lola và cô từ chối. Từ đây cô bắt đầu hành trình của riêng mình. Và sự từ chối này có thể thậm chí đã kích hoạt mong muốn của Loki muốn hủy diệt thế giới, dẫn đến việc hắn bị Shanks bắt giữ và giam cầm. Và từ đó Shanks được xem như một tứ hoàng. Ai biết được, nhưng nếu lý do duy nhất
Loki muốn hủy diệt thế giới là vì hắn bị một người phụ nữ từ chối thì có vẻ không được thuyết phục cho lắm. Hy vọng có điều gì đó nhiều hơn. Với những gì chúng ta biết hiện tại, Loki mà chúng ta đã thấy là một người đàn ông khá đáng yêu, hay cười trước khi gặp Lola và trở thành công cụ của ngày tận thế sau khi gặp Lola. Và rất có thể Charlotte Lola đã trở thành một trong những người đưa ra quyết định quan trọng nhất trong lịch sử One Piece. Bởi vì nếu cô ấy cưới Loki và người khổng lồ Elbaf hình thành liên minh với băng Big Mom, thì điều đó sẽ giống với liên minh mà Big Mom đã tạo ra với Kaido. Nếu không muốn nói là còn tàn phá hơn, bởi vì đội quân mở rộng của người khổng lồ được e ngại hơn nhiều so với băng Bạch Thú. Và bản thân Loki đang được miêu tả là một cá nhân ngang hàng với các tứ hoàng khác. Chúng ta thậm chí còn thấy điều này được thể hiện dưới dạng số liệu. Như đã đề cập trước đó, Loki có mức truy nã cực kỳ cao là 2,6 tỷ berry. Vì vậy, ít nhất chính phủ thế giới xem hắn là mối đe dọa cấp tứ hoàng. Thành thật mà nói, mình không nghĩ rằng Loki sẽ có tiền truy nã vì Elbaf khá biệt lập. Về thứ hạng truy nã, chúng ta mới chỉ có 2 chương về sự tồn tại của hắn, nhưng hiện tại Loki có mức truy nã cao thứ 11 trong toàn bộ One Piece. Chúng ta biết rằng vị trí thứ 10 hiện đang được chia sẻ bởi 7 nhân vật, mỗi người đều có mức truy nã 3 tỷ berry: Luffy, Kid, Law, các đô đốc và Garp. Có một điều khá thú vị là bạn hầu như không bao giờ thấy một nhân vật trong khoảng 2 tỷ berry. Chúng ta thường nhảy từ 1 tỷ thẳng đến 3 hoặc 4 tỷ. Và nhân vật duy nhất khác từng có mức truy nã 2 tỷ berry là Rodan, sau khi hắn trở thành một tứ hoàng. Thậm chí lúc đó, mức truy nã của hắn còn thấp hơn Loki, cụ thể là 2 tỷ 247 triệu 600 nghìn berry. Nhưng bây giờ thì không còn nữa, Rodan hiện giờ có giá trị gần 4 tỷ berry. Rõ ràng với mức truy nã đó, Loki cũng từng là một mối đe dọa đến mức chính phủ thế giới sợ Loki hơn so với hầu hết tất cả mọi người. Và do hắn đã bị bắt giữ nên mức truy nã đã không tăng trong suốt 6 năm qua. Vậy nếu hắn thực sự thoát ra, câu hỏi của mình là liệu Loki có còn chỉ được treo thưởng mức truy nã như hiện tại, hay chính phủ sẽ phải tăng mức này lên một con số không tưởng nào đó khác do mức lạm phát như Robin đã nói trong chapter trước? Có quá nhiều thứ hay ho ở đây nhỉ? Tạm gác lại suy đoán về Loki. Diễn biến tiếp theo của câu chuyện cũng không có quá nhiều điều để nói là màn Sunlight sừng tấm khổng lồ của Harudin. Rõ ràng thanh niên đang thực sự háo hức được gặp lại sếp và cũng là những ân nhân cứu mạng của mình. 10 điểm không có nhưng cho màn chuẩn bị đón khách nồng hậu từ Harudin. Hy vọng cả đám có màn tái ngộ vui vẻ, chứ đừng diễn ra viễn cảnh tăm tối mà mình đề cập bên trên. Tiếp đó, chúng ta đến với khoảnh khắc gây thương nhớ mà chị đẹp Robin mang lại. Khoảnh khắc này không những khiến các thành viên đứng đó xem Brooke thể hiện tài năng trầm trồ, mà cũng khiến độc giả chúng ta không khỏi xao xuyến. Khi vẻ đẹp của Robin sau time skip như được nâng lên một tầm cao mới, với kiểu tóc trước time skip vô cùng ấn tượng của cô. Việc khen ngợi vẻ đẹp của Robin đã quá tải trong những ngày qua, mình sẽ không mô tả thêm. Các bạn có thể tự thể hiện sự ngưỡng mộ bằng cách riêng của mình nhé. In bức ảnh cuốn hút này ra rồi treo trong phòng cũng là một ý tưởng không tồi phải không nào? Một điều khác gây được sự chú ý từ mình ở đây là tại sao Brooke là người được chọn cho màn cắt tóc của Robin mà không phải Frankie. Bởi như đã biết, thanh niên hentai của chúng ta cũng có khả năng cắt tóc không phải dạng vừa, khi đã biến tóc mình thành cả một khẩu pháo và một con cá voi. Vì vậy, nếu là mình, có lẽ mình sẽ tin tưởng anh ta cắt tóc mái cho mình hơn là nhờ vả một người không có mắt để cắt tóc. Tuy nhiên, kết quả của việc này như đã nói thì hoàn toàn hoàn hảo. Và nhờ đó chúng ta đã có một Robin không có điểm nào để chê trong chapter này. Nhưng trái ngược với niềm vui nho nhỏ của Robin trước thời khắc gặp lại ân nhân đời mình, Saul theo lời một người khổng lồ là đã bất tỉnh chưa rõ nguyên nhân. Và mình thực sự không thích điều này. Nếu cuộc đoàn tụ này không diễn ra, hoặc viễn cảnh Robin chỉ có thể nói chuyện với Saul vài phút trên giường bệnh của ông ấy trước khi ông ấy rời khỏi thế giới, thì đó quả là cơn ác mộng lần thứ hai. Niềm an ủi duy nhất của mình lúc này là mình không nghĩ Oda sẽ làm vậy. Diễn biến đó có vẻ như hơi bi kịch đối với phong cách viết của Oda, trừ các hồi tưởng. Vì vậy, đây là suy nghĩ của mình. Saul đã ngất đi để giữ ông ấy nằm ngoài những diễn biến sắp tới của câu chuyện một chút. Có điều gì đó mà ông ấy biết mà không thể để Robin hay các thành viên nhóm mũ rơm phát hiện ra, vì đây chưa phải là thời điểm kịch tính đúng đắn và Oda cần tìm lý do để tạm dừng việc họ giao tiếp. Đó là phỏng đoán duy nhất của mình ở thời điểm hiện tại. Mình không nghĩ rằng có điều gì thực sự khủng khiếp sẽ xảy ra với Saul ở giai đoạn này, nhưng mình cũng có thể sai. Xét những gì Oda đã làm với Bartholomew Kuma, không có gì là không thể xảy ra với những nhân vật trong vai người cha đáng yêu của dàn nữ chính của chúng ta. Và đó là tất cả những suy nghĩ của mình về những diễn biến hay ho mà chapter này mang lại. Đừng quên để lại ý kiến của bạn về chương này trong phần comment của video nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại. Đừng quên bấm ngay nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go!